Bắt đầu thực hiện kiểm tra việc thu thập dữ liệu của Google Analytics. Ở đây ta sẽ có hai cửa sổ để thuận tiện cho việc quan sát. Cửa sổ bên trái là trang cửa hàng. Cửa sổ bên phải là trang Google Analytics. Ở cửa sổ Google Analytics, ta click vào Report. Tiếp tục click vào Real Time Overview. Màn hình Real Time Overview cho phép ta có thể xem hệ thống thu thập dữ liệu theo thời gian thực. Ta cuộn xuống đến phần Event Count. Ở phần này, khi khách thực hiện bấm vào xem sản phẩm, thanh toán, vân vân, thì hệ thống sẽ gửi một sự kiện thông báo lên Google Analytics. Trong ví dụ này, khi click vào sản phẩm thì sẽ có sự kiện tên là View Item gửi lên. Nếu chưa thấy event gửi lên, thì bạn có thể tải lại trang Google Analytics thì sẽ thấy. Hoặc khi click vào thêm sản phẩm, thì sẽ có sự kiện Add to Cart gửi lên. Khi trên Google Analytics nhận được các sự kiện thì tức là đã kết nối thành công. Ngoài ra còn có các sự kiện khác như Begin Checkout, tức là khi khách tiến hành thanh toán. Sự kiện Purchase, khi đặt hàng thành công. Hoàn thành bước 3 kiểm tra kết nối với Google Analytics. Trên Google Analytics cho phép bạn tạo ra các báo cáo khác nhau từ dữ liệu thô ban đầu. Bạn click vào phần Explorer để tạo. Và đặc biệt hơn là Google có hỗ trợ AI Analytics Advanced Chatbot, sẽ hỗ trợ rất nhiều để kiểm tra, đào sâu vào dữ liệu hơn. Từ đó giúp đưa ra các quyết định kinh doanh chiến lược hơn. Hãy tận dụng điều này.